Xin chào các bạn, mình là Xuân Tài, đồng sáng lập kênh MMF Forex. Hôm nay mình sẽ làm một cái video để so sánh giữa hai cái sàn hàng đầu thế giới bây giờ, đó là sàn XNET và sàn IC Market. Các bạn có thể theo dõi ở trên màn hình nhé. Thì tôi có làm một cái bảng để tổng kết ưu nhược điểm giữa hai cái sàn này để có thể so sánh với nhau, cung cấp cho các bạn thông tin về hai cái sàn này để các bạn có thể quyết định cho mình chọn một cái sàn nó phù hợp. Bởi vì cái việc mà giao dịch ở trên thị trường Forex này kiếm tiền đã rất là khó rồi. Nhưng nếu chúng ta mà chọn sai sàn thì chúng ta có thể phải trả những cái giá rất là đắt. Có thể là bị sàn chơi xấu và chúng ta bị thua lỗ, hoặc là chúng ta không rút được tiền. Rất nhiều người đã gặp phải những tình trạng những cái sàn scam rồi và đã không rút được tiền. Nếu như chúng ta giao dịch mà lãi mà lại còn không rút được tiền thì thực sự rất là bất lực. Và các bạn có thể theo dõi trên màn hình thì tôi có tổng kết những cái ưu nhược điểm giữa hai sàn. Về bên sàn XNET và sàn IC Market thì hai sàn này đang có cái giá trị giao dịch lớn nhất thế giới hiện tại, với XNET là khoảng từ 2.600 đến 2.800 tỷ USD một tháng, và đứng thứ hai là sàn IC Market, giá trị giao dịch nó rơi vào khoảng 700-800 tỷ USD một tháng. Thực sự là nó rất là lớn. Sàn đứng thứ ba thì chắc nó cũng chỉ khoảng độ vài trăm tỷ thôi, nó nhỏ hơn rất là nhiều so với hai sàn này. Đương nhiên là hai sàn nó phải có cái độ uy tín cực kỳ cao thì nó mới có cái giá trị giao dịch như thế. Phần thứ hai tôi tổng kết đấy là việc mở tài khoản. Với XNET thì mở tài khoản nó rất là dễ dàng. Chúng ta chỉ cần một cái chứng minh thư là chúng ta vừa xác minh được chứng minh thư và vừa xác minh được địa chỉ, là chúng ta chỉ cần gửi cái chứng minh thư được rồi. Còn với IC Market thì việc mở tài khoản nó khó khăn hơn, đó là một người, một cái chứng minh thư, một cái info chỉ được mở được duy nhất là một cái tài khoản thôi. Kể cả chúng ta có đổi email hay số điện thoại thì chúng ta cũng không được mở tài khoản thứ hai. Việc xác minh địa chỉ của IC Market là phải cần chứng từ, ví dụ như là hóa đơn về điện thoại, hóa đơn điện nước, hay là xác nhận tài khoản của ngân hàng. Còn XNET thì không, cho nên là việc mở tài khoản XNET thì nó dễ dàng rất là nhiều. Và cái việc xác minh tài khoản của bên XNET thì nó là xác minh hoàn toàn tự động bằng hệ thống, cho nên là nó chỉ cần 15 phút hoặc nửa tiếng là chúng ta đã có thể có một cái tài khoản và giao dịch được luôn rồi. Còn với IC Market thì cái việc xác minh là hoàn toàn là thủ công, do đó khi mà chúng ta lo liệu được cái chứng từ rồi á, chúng ta có thể mất 1 ngày, 2 ngày chúng ta đi xin chứng từ nếu chúng ta không có sẵn. Sau khi mở xong rồi thì chúng ta lại phải live chat đối với bộ phận support để có thể yêu cầu xác minh sớm cái tài khoản của chúng ta. Nếu mà chúng ta mà chat được ấy, sau khoảng 30 phút 1 tiếng là chúng ta cũng sẽ được xác minh. Phần thứ ba là phần swap. XNET thì miễn phí hầu như là các cái cặp swap, hầu như là tất cả các cặp, cho nên là nó rất là có lợi. Cái swap này nếu như mà các nhà đầu tư mà không để ý thì nó cũng là một khoản vô cùng lớn với những khách hàng mà đầu tư dài hạn, hoặc không may mà bị kẹt lệnh phải đầu tư dài hạn qua vài đêm, thì cái swap ở các sàn bây giờ nó sẽ cắn vào tài khoản chúng ta rất là nhiều. Mỗi một cái lệnh vàng có thể mất đến 10 mấy đô một lót. Đó, mà chúng ta nếu như chúng ta phải nuôi đến mấy ngày thì chúng ta cũng phải mất một cái khối lượng rất là lớn. Nhất là rơi vào ngày đêm thứ tư nữa thì nó là nhân 3 lên, nó rất là nhiều. Còn bên IC Market không được miễn swap trừ cái tài khoản người Hồi giáo. Tuy nhiên thì tài khoản người Hồi giáo thì cũng không phải được miễn tất cả các cặp, mà sẽ vẫn bị thu một chút phí ở một số cặp nhất định. Thứ tư là các cái loại giấy phép, thì hai cái công ty này đều có đủ tất cả các loại giấy phép theo quy định của ngành tài chính, nên chúng ta cũng không phải lo lắng gì cả. Thứ năm là về số tiền nạp tối thiểu. Tiền nạp tối thiểu của bên XNET do là có cái tài khoản loại tài khoản sen, 1 USD là 100 sen. Do đó mà cái tiền nạp tối thiểu ở bên XNET là có thể từ 1 USD là chúng ta đã có thể nạp được để có thể giao dịch thử rồi. Còn số tiền nạp tối thiểu ở bên IC Market là 200 USD. IC Market là có 3 loại tài khoản và mỗi tài khoản nạp tối thiểu đều từ 200 USD. Về thứ 6 là cái điểm là stop out. Điểm stop out ở bên XNET là 0%, có nghĩa là chúng ta còn 0 đồng thì tài khoản mới cháy. Còn bên IC Market thì điểm stop out là 50%.
50% đã cháy rồi, nó khá là cao. Thứ bảy là về các cái cặp hàng hóa thì hai sàn này đều rất là đa dạng các cặp hàng hóa CFD, giống như là các cặp tiền tệ này, vàng này, dầu này, cặp về chứng khoán hay là các cái chỉ số chứng khoán hay crypto, hai sàn này đều đủ cả. Thứ 8 là nạp rút tiền. Thì với Xnet ấy, cái việc nạp rút tiền nó rất là nhanh chóng, kể cả nạp và rút. Chúng ta có thể nạp rút 24/7, kể cả ngày lẫn đêm, ngày nghỉ, lễ Tết chúng ta đều có thể rút được do hệ thống là tích hợp tự động. Việc nạp tiền của bên IC Market thì cũng 24/7, chúng ta nạp thì cũng tự động, lúc nào chúng ta cũng nạp được. Nhưng mà nếu rút tiền ấy, thì do cái giờ giao dịch của bên giờ hành chính của bên Úc nó lại là ban đêm của Việt Nam, cho nên nếu chúng ta mà rút tiền vào buổi đêm của Việt Nam ấy thì chúng ta sẽ được duyệt rất là nhanh. Nhưng ngược lại mà chúng ta rút tiền ban ngày, tiền chúng ta được phê duyệt thì có thể phải chờ đến đêm hoặc là đến ngày hôm sau chúng ta mới nhận được. Số 9 tôi muốn so sánh về cái đòn bẩy. Đòn bẩy cao nhất của Xnet là không giới hạn, còn đòn bẩy cao nhất của IC Market là 1/1000. Cái đòn bẩy của Xnet thì nó sẽ bị hạ khi mà có tin ra, nó bị hạ về 1-200, hoặc cái lúc mà đóng cửa mở cửa thị trường trong vòng 15 phút thì sẽ bị hạ. Còn bên IC Market thì không bị hạ. Số 10 là cái việc giải quyết các cái lỗi về hệ thống. Cái việc bồi hoàn mà hai công ty này thì đều giải quyết rất là thỏa đáng cho khách hàng. Nếu những cái lỗi mà phát sinh thuộc về hệ thống của công ty, các cái trader sẽ đều được bồi hoàn rất là đầy đủ. Tuy nhiên thì bên Xnet ấy, thì nó sẽ xử lý cũng khá là nhanh do cái đội support nó khá là tốt. Còn bên IC Market thì chúng ta chỉ có thể liên lạc bằng qua live chat hoặc bằng email, cho nên là đôi khi là nó lâu hơn. Số 11 là về cái việc support thì hai bên thì đều có support bằng tiếng Việt, nhưng mà Xnet thì có rất đông nhân viên là người Việt Nam, cho nên hỗ trợ là khá là tốt. Và Xnet thì không quy định cái việc mà nhân viên được gặp khách hàng, do đó mà cái việc tiếp xúc giữa nhân viên của công ty và khách hàng là nó thường xuyên. Nhất là công ty cũng rất hay là tổ chức những cái buổi tiệc cho khách hàng hoặc là cho IB, cho nên là cái việc mà tiếp xúc thường xuyên giữa nhân viên công ty và khách hàng là nó rất là dễ dàng. Còn bên IC Market thì cái việc support bằng tiếng Việt, đôi khi lại chúng ta lên live chat nhưng chúng ta lại gặp những nhân viên mà nói bằng tiếng Anh thôi, và khi chúng ta chat bằng tiếng Việt thì người ta sẽ dùng Google dịch, cho nên là nó có thể nó không chính xác lắm. Hệ thống sao chép phần 12 thì bên Xnet là có hệ thống sao chép social trading, còn bên IC Market chưa có hệ thống sao chép, và trong tương lai thì họ có bổ sung hay không thì chưa thể biết được. Còn hệ thống sao chép của Xnet thì có rất là nhiều người sử dụng, kể cả người cung cấp chiến lược master lẫn người đi sao chép, nên nếu chúng ta muốn làm master hay chúng ta muốn tìm một master để sao chép thì tương đối là dễ dàng. Có rất nhiều những cái master giỏi ở trên đó để chúng ta có thể tìm kiếm để sao chép, và chúng ta hưởng những cái kinh nghiệm mà các cái trader này mang lại. Đương nhiên thì chúng ta sẽ phải trả một cái khoản phí nhất định. Thứ 13 là cái chế độ đãi ngộ khách hàng VIP, thì bên Xnet là đãi ngộ khá là tốt. Cái việc mà quan tâm chăm sóc khách hàng thường xuyên của Xnet, những cái dịp mà như là lễ Tết, sinh nhật thì đều có cái quan tâm chăm sóc khách hàng rất là chu đáo. Còn bên IC Market thì hầu như không có cái việc này, kể cả chăm sóc IB cũng hầu như không có, cho nên là cái đội ngũ mà IB của bên IC Market là nó không được phát triển một cách mạnh mẽ giống như bên Xnet. Cái hàng VIP của bên Xnet thì có thể chỉ cần giao dịch khoảng vài trăm lót một tháng thôi là được chăm sóc rất là tốt. Thậm chí là công ty có thể mời khách hàng đài thọ chi phí để khách hàng qua thăm trụ sở của công ty cũng rất là dễ dàng thôi. 14 là cái việc mà cả hai công ty này đều có cái việc tách bạch tiền khách hàng và tiền của công ty. Tiền của khách hàng sẽ đều được gửi ở một cái ngân hàng riêng biệt, và đều có những cái đội những công ty kiểm toán uy tín để kiểm toán hàng năm. Cái việc mà chúng ta để tiền lên hai công ty này nó thực sự rất là an toàn. Điều 15 đấy là khi mà ra tin thì với Xnet khi ra tin thì nó sẽ hơi khó bị nạp tiền hoặc rút tiền, do là hệ thống nó bị quá tải.
cái lượng giao dịch nó lên tới gần 3.000 tỷ USD trên một tháng, cho nên khi mà ra tin thì cái số lượng lệnh đổ về hệ thống nó rất là lớn, và hệ thống có thể là không thể nào mà xử lý kịp một cái lượng lớn lệnh nó đổ vào như thế, và thông thường sẽ dẫn đến cái việc mà nạp tiền lúc này nó hơi khó. Nên là chúng ta sẽ phải để sẵn tiền ở trong cái tài khoản phụ và chúng ta chuyển nội bộ giữa các cái tài khoản với nhau để khắc phục được cái việc này. Thế còn ở bên IC Market đôi khi thì nó cũng gặp khó, nhưng mà nó ít hơn. Thì chúng ta cũng để tiền sẵn ở trong cái tài khoản phụ để chúng ta có thể chuyển nội bộ nếu như nó xảy ra cái tình trạng như thế. Về cái điều 16 là cái spread, cả hai bên công ty này đều có một cái spread nó khá là cạnh tranh. Nếu thị trường bình thường thì tài khoản Vero của bên Xnet thì spread là bằng không, khoảng 95 đến 99% là nó bằng không. Trừ những cái lúc ra tin thì nó sẽ bị co giãn mạnh hơn, có thể là lên tới vài pip, một vài pip. Đó. Thông thường thì nó chỉ lên khoảng độ thêm 5 đô, 10 đô một lót thôi, chứ nó sẽ không bị nhiều. Nhưng mà cái việc còn lại ấy, cái bên IC Market ấy, thì cái việc co giãn nó cũng có, nhưng mà nó ít hơn. Rất là nhiều khách hàng lại trung thành với IC Market là như thế. Đây tôi sẽ cho các bạn xem cái spread lúc thị trường mà không có tin. Đây là sàn Xnet, đó, spread bằng không. Đây là cột spread này, spread bằng không. Còn đây là IC Market, đó, spread đây, EU đang bằng không, nhưng GU bằng 4, tức là chúng ta mất 4 đô một lót. Đấy, UZ 1 đô. Và cái việc mà co giãn khi có tin ấy, thì Xnet sẽ bị co giãn nhiều hơn là IC Market. Tuy nhiên thì lệnh áp dụng cơ chế lệnh thị trường, cho nên là chúng ta ra vào cũng rất là nhanh. Điều 17 tôi muốn so sánh đây là khi có tin mạnh thì bên Xnet là hay bị trượt giá. Trượt giá đây là chúng ta sẽ bị trượt cái điểm dừng lỗ, thậm chí là cả điểm chốt lời cũng sẽ bị trượt. Cho nên là nếu như chúng ta bị trượt cái điểm SL ấy, thì chúng ta sẽ bị thiệt hơn so với cái điểm mà chúng ta đặt. Còn nếu như chúng ta mà trượt cái điểm chốt lời thì tốt quá, bởi vì chúng ta sẽ được lời ra. Đó. Còn cái việc mà trượt SL này của bên IC thì nó hạn chế hơn. Nhiều bạn lại có thích cái sàn IC này hơn. Cũng rất nhiều khách hàng là trung thành với sàn IC, cho nên là IC tuy rằng là ít những cái ưu điểm, nhưng mà tại sao lại vẫn có một lượng khách hàng khá là lớn trung thành. Điều cuối cùng đó là cái đòn bẩy với Xnet thì bị hạ xuống 1-200 khi mà có tin mạnh, và với tài khoản VIP thì bị hạ xuống là 1-400, tức là có cao hơn tài khoản thông thường một chút. Còn IC Market thì sẽ không bị hạ đòn bẩy khi mà tin ra, hoặc là những cái lúc đóng cửa, mở cửa thị trường là nó sẽ không bị hạ. Nhưng cái điểm stop out của nó là 50% tài khoản, cho nên là nó tương đương với bên Xnet là đòn bẩy 1-500, tương đương là như thế nếu như tính mà điểm stop out bằng không. Thì trên đây là những cái so sánh ưu nhược điểm giữa hai cái sàn số 1 và số 2 thế giới, thì các bạn có thể cân nhắc để xem chúng ta phù hợp với bên broker nào để chúng ta có thể mở tài khoản để giao dịch. Về uy tín hai sàn này thì chúng ta sẽ không phải bàn đến nữa. Cái giá trị giao dịch hiện tại của hai sàn đã có thể nói lên tất cả rồi. Bây giờ chúng ta chỉ là lựa chọn xem chúng ta sử dụng cái sàn nào. Nếu như mà chúng ta mà giao dịch dài hạn, chúng ta không phải là người lướt sóng, thì hoàn toàn có thể yên tâm chọn Xnet. Bởi vì là cái lúc ra tin thì nó sẽ bị hơi giãn spread một chút. Nếu như cái tin mà nhất là cái tin bảng lương chẳng hạn, đó, hay là tin lãi suất, quyết định lãi suất của Fed, hai cái tin đấy thì có thể bị trượt SL. Còn lại thì đa phần thì nó rất ít bị trượt. Còn IC Market thì cái việc này nó hạn chế hơn, nhưng mà nó lại cũng không nhiều những ưu điểm như sàn Xnet. Nếu như chúng ta mà giao dịch dài hạn thì chúng ta hoàn toàn có thể yên tâm chọn Xnet. Còn nếu mà chúng ta mà giao dịch tin thì chúng ta có thể cân nhắc để mở thêm một cái tài khoản bên IC Market để chúng ta giao dịch. Nhưng với tôi thì tôi hay giao dịch breakout ấy, thì tôi chọn cái tài khoản Vero Xnet, thì tôi thấy là cái hiệu quả nó vẫn đang cao hơn tất cả các sàn mà tôi test thử. Hầu như tất cả các sàn, kể cả bên IC, là cái tài khoản Row bên IC đấy, tôi giao dịch là nó vẫn không hiệu quả bằng tài khoản Vero bên Xnet. Bởi vì tài khoản Row bên IC ấy là cái điểm mà SL nó sẽ, cái số pip nó bắt
cách xa so với điểm giá hiện tại, cho nên là chúng ta không thể đặt gần được giống như bên Xnet. Xnet cho phép đặt chúng ta chỉ cần cách một pip gì đó là chúng ta vẫn đã có thể đặt được rồi, đặt SL rồi. Cho nên nếu đánh breakout chúng ta SL rất là ngắn, còn bên IC và các sàn khác ấy, thì phải SL dài, cái hiệu quả mang lại nó lại không cao. Hiện tại là tôi đánh breakout thì tôi thấy cái tài khoản Rero Xnet vẫn đang là số 1 và tôi chưa thấy một cái sàn nào tốt hơn, nên các bạn có thể test thử cả hai sàn này để các bạn có thể rút ra nhé. Rồi chúc các bạn tìm được một cái broker tuyệt vời cho mình để có thể mang lại những cái chiến thắng. Chúc các bạn thành công. Hẹn gặp lại trong các video sau. Xin chào.